Chào các anh nha, em tiếp tục làm clip giới thiệu với các anh về những chiếc bật lửa Zippo có giá trị sưu tầm cao. Cây đầu tiên, cây 1932, 1982 đã qua sử dụng, có ố nha các anh, lề còn đẹp ha, lề còn đẹp. Đây có một vết cắn ngay đây nha. Ruột vàng chuẩn 3282 nha các anh, ruột vàng chuẩn nha. Cây này đã qua sử dụng nha. Cây này em bán về cho mấy anh em mồi thuốc nè, 2,6 triệu, quá rẻ cho cây 3282 về mồi thuốc nha. 2,6 triệu. Cây số 1. Cây số 2 là một cây brush trơn chu niên 7285, còn cực đẹp luôn, lề liếc còn cực đẹp nha các anh. Ruột cũng còn khá đẹp ha. Ruột 5 gạch huyền chuẩn đời nha, 5 gạch huyền chuẩn đời các anh. Cây này bán giá 2,7 triệu nha, nguyên rin hết nha. Cây nào thay thế thì em nói thay thế nha các anh, còn cây nào nguyên rin là bán nguyên rin nha. 3285 cực đẹp, còn keo không cắn mớp. 2,7 triệu cây số 2. Cây số 3 một cây sưu tầm rồi các anh, chủ đề máy bay quân sự Mỹ nè, full nắp, chủ đề giá trị, new box, chủ đề giá trị nha. Có shooter nhẹ mặt sau nha, shoot nhẹ thôi các anh, bỏ trong tủ lâu nó cũng đóng bụi. Chủ đề full nắp, cực kỳ giá trị. Mấy chủ đề máy bay mà quân sự kiểu này giá trị lắm nha các anh. 1979 thần tài, new, full box, có shooter nhẹ mặt sau. Chủ đề rất là giá trị nha. Cái này em bán giá 4,6 triệu nha các anh. Các anh nào không lấy bóc trừ 600k nha, 4 triệu chẳng nha. Không lấy bóc là 4 triệu. Cây này rất đáng sưu tầm nha các anh. Dòng máy bay mà quân sự full nắp này cũng tìm cũng khó các anh. 4,6 triệu nha, luôn bóc. Đây là một cây full Niken. Blem này khả năng là blem vàng khối nè các anh, chưa qua C3 hay sửa chữa nha. Cây này là nguyên zin 100% luôn các anh. Cây này như kiểu là xài lướt luôn, không một vết cắn mớp nha, nguyên zin, chưa C3 sẽ biết gì hết. Bánh ngang, búa kem dọc lệ, cực đẹp. Buồng đốt 14 lỗ nha. Cái này buồng đốt 14 lỗ các anh, nguyên zin, chưa qua C3 gì hết nha các anh. Quá đẹp. Cây này em đang sưu tầm nha. Rồi cái blem này không còn là cũng nhiều tiền các anh, blem này cũng tầm 2 triệu cái. Cái này em báo giá 26 triệu nha, 26 triệu. Anh nào mà thích chơi hàng zin mà chưa qua C3 hay là thay thế sửa chữa rồi chơi cây này nè. Cây này cực nét luôn, cực đẹp luôn. Anh nhìn một đáy nè, cực đẹp. Cái này em báo giá 26 triệu nha. Các anh nào thích cái nào chụp màn hình gửi qua Zalo 037 457 2260 để biết thêm chi tiết nha. Đây là một cây bạc khối
sọc dưa, để lâu nó đóng bụi luôn các anh thấy nó đóng bụi luôn. Bạc khối sọc dưa 6x. Cây này lai niêu các anh, lai niêu nha, cực nét luôn. Bạc khối 6x, cực nét luôn. Cây này lai niêu nha. Âm tốt luôn. Bạc 6x quá đẹp. Cây này em bán giá 10 triệu tròn nha các anh, 10 triệu nha. Bạc 6x nha. Sọc dưa nha, không dễ tìm các anh. Cây này không dễ tìm nha. Bạc 6x, cây này em báo giá 10 triệu nha. Cây số 4. Các anh chờ em tí nha. Cây số 5 là một cây 1939, nét như Sony luôn. Bản lề 4 chấu, tổng thể không vết cấn mớp nha. Cây này nét như Sony luôn các anh, cực kỳ đẹp luôn. 1939, cây này kiểu như line new luôn các anh, cực kỳ đẹp luôn. Ruột vỏ đồng, cây này vỏ đồng, ruột đồng luôn nha các anh, ruột kiểu line new luôn, nguyên zin 100%. 1939. Anh nào sưu tầm về cây này đẳng cấp luôn nè. Cây này báo giá 25 triệu nha. 25 triệu 1939 nha các anh. 1939 25 triệu. Cây số 5 25 triệu. Cây số 6 là cây Marlboro đầu bò. Một 1979, cực đẹp luôn anh. Cây này là đời đầu của Marlboro đầu bò nha các anh. New full box, nước đồng thô cực đẹp luôn. Nhiều bản lề rất cứng cáp luôn. New full box. Em bán giá 40 triệu nha. Cây này 40 triệu nha các anh. 40 triệu. Cây số 6 40 triệu.
Giá trị sưu tầm cực cao nha các anh nào chơi rồi biết giá trị của mấy cây này nha. Nhiều lúc báo giá đây các anh không rành kêu sao mà cái dép cao tiền nha, nhưng mà các anh cứ tìm hiểu kỹ giá thị trường nha. Cây này em bán giá 40 triệu. Lên cho anh một cây siêu phẩm nè, ba hai tám ba new, còn tem, bếp tẩu, cây này new các anh. Này ruột hãng đổ chì nè, cái này là hãng làm hãng đổ chì nha các anh, chứ không phải là đây nè. Các anh để ý hãng đổ chì lem ra bên ngoài luôn nè, hai bên nè. Này là lỗi hãng nha, chứ không phải là ruột hai mặt chữ, chuẩn đời new, cứng luôn. Cây này new bóc rin là em bán giá 20 triệu nè, 20 triệu cho cây này nha các anh, new bóc rin nha. Đây để các anh chờ em xíu nha. Đây bóc ra các anh, bóc chuẩn đời nha, new bóc rin nha, bếp tẩu 1983, cực hiếm, 20 triệu nha các anh, 20 triệu không lấy bóc trừ ra 2 triệu, còn 18 triệu nha. Số 7 cực nét luôn. Cây số 8 blem cực đẹp luôn các anh, blem rin hãng nha, khả năng blem vàng khối rin hãng, 1979, new chuẩn 100%, new chuẩn chỉ nha, new chuẩn 100%, blem cực đẹp. New full box rin. New full box. Cây này báo giá 4 triệu 6 nha anh. 4 triệu rưỡi. Cây này 4 triệu rưỡi nha. New cực đẹp. 4 triệu rưỡi. Các anh nào thích cây nào thì chụp màn hình giúp em nha. Chụp màn hình gửi qua Zalo giúp em. Cây nào bán rồi thì em báo bán rồi nha. Cây nào còn thì em báo. Đây một cây blem cực đẹp. Mấy blem này giá trị các anh. 1978 new cực đẹp. Một chín bảy tám.
Cây này em bán 4,7 triệu nha các anh, 4,7 triệu nha. New box bờ lem cực đẹp, 4,7 triệu. Cây thư 3282, chủ đề thư riêng hãng, thư chủ tịch. Cây này lướt lửa luôn các, lướt lửa nha, keo chỉ còn nguyên nha, giá trị sưu tầm cực cao, ruột còn cực đẹp luôn. Cây này như kiểu lai niêu luôn các, ruột cực đẹp luôn, ruột lai niêu. Cây này em báo giá 8 triệu nha, ruột cực đẹp nha các anh. Cây này, giá trị sưu tầm cực cao luôn. Cây này em báo giá 8 triệu nha. Chu niên 3282, giá trị sưu tầm cao. Đây là một cây khảm xà cừ 3291, lai niêu. Cây này thực sự là nó chưa lên lửa các anh, nhưng mà em báo lai niêu nha. Khảm xà cừ này. Cây này ho ven khảm xà cừ, cây này cũng hiếm nha. Cây này là chưa lên lửa đâu các anh, ruột mờ chuẩn giai đoạn. Em báo lai niêu nha, 3,6 triệu, giá trị sưu tầm 3,6 triệu nha. Thôi em xin kết thúc clip lại đây nha. Cảm ơn các anh đã quan tâm theo dõi. Anh nào kết cây nào thì chụp qua màn hình, gửi qua Zalo 0374572260 để biết thêm chi tiết nha. Cảm ơn các anh đã quan tâm theo dõi.